Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ Learn Vietnamese. Hôm nay mẹ mình mới gửi cho mình 2 thùng quà từ dưới quê lên. Vì vậy hãy cùng mình và chị gái mình mở ra xem trong 2 thùng này có những gì nhé. Trong video này chúng ta sẽ cùng nhau học thêm một số từ vựng tiếng Việt nhé. Cùng mở thôi. Đầu tiên thì bọn mình sẽ mở thùng này trước nhé. Ôi dồi ôi, bánh gai mọi người ạ. Đó là bánh gai. Bánh gai. Các bạn đã ăn cái này bao giờ chưa? Cái bánh này ở bên trong nó màu đen như thế này này. Nó màu đen như thế này. Nó màu đen như thế này này. Và cái này thì sẽ được gói ở ngoài bằng lá chuối khô ấy. Ok, món đầu tiên. Món hai, cá khô. Cá khô. Cá khô này mẹ mình tự phơi, trông có vẻ ngon đấy. Mình đây này, để mình xem cái này. Đây là gì? Tôm nõn. Tôm. Rồi ôi, bà cẩn thận quá. Tôm này mẹ mình đã bóc vỏ luôn rồi. Quá cẩn thận. Tiếp theo là gì? Cái gì đây? Ôi trời ơi. Sắn dây. Củ sắn dây luộc. Cái này là khi nào stress à? Khi nào stress thì nhai cái này ăn, giảm stress rất tốt. Tiếp theo là cái gì? Ôi, thịt bò các bạn ạ. Bắp bò. Cái này chắc là sẽ làm gì ta? Nấu cái gì? Bún bò. Bún bò à? Bún bò. Ok, nấu bún bò nha. Cá khô tiếp. Một túi cá khô. 1 túi cá khô, 2 túi cá khô, 3 túi cá khô, 4 túi cá khô. Cái này là cá gì em không biết. Đây là cá cơm. Cá cơm à? Đây là cá trích. À, cá cơm, cá trích này. Mấy gói nhỉ? Mấy gói cá trích? 1, 2, 3 gói cá trích, 4 gói cá cơm, 4 gói cá cơm các bạn ạ. 4 gói cá trích. 4 gói cá trích. Rồi, ăn khi nào hết. À, còn cái này, ôi dồi, trứng gà. Cái này là bố mình nuôi ở nhà. Bố mình nuôi khoảng 40 con gà. Tiếp theo thùng này to hơn. Rau toàn rau. Ui dồi ôi. Hành lá này. Hành lá. Cái này cũng là hành lá này là nhà mình trồng. Cái này cũng là mẹ mình trồng. Cái này gọi là đậu cô ve xanh. Đậu cô ve xanh. Ok. Hành này để nấu gì? Nấu phở à? Nấu phở bò. Nấu phở bò. Rau. Đây là rau tổng hợp à? Có nhiều loại lắm. Ở Việt Nam thì ở miền Bắc cái này gọi là rau tập tàng. Rau tập tàng à? Tập tàng là các loại rau để nấu canh trong vườn. Có rau dền này, rau mồng tơi, rau mồng tơi, rau mồng tơi, rau mồng tơi. À, có một rau dền đỏ nữa này. Rau dền đỏ này có 2 loại. Có là rau dền trắng và rau dền đỏ. Xem này, bình thường là sẽ có rau đay. Nhưng mà mùa này chắc là chưa có. Này chắc chưa có, chuẩn bị.
chuẩn bị có. Rồi, Tiếp theo chuối. đây là chuối tây. Chuối tây hoặc là gọi là chuối Chuối ngự chứ. không, chuối ngự là ở trong Chuối ngự. chuối ngự là quả nhỏ, ở Hà Nội gọi là chuối tây Thật hoặc là đó. chuối sứ. Ừ. Còn ở chuối ngự thì ở ngoài Hà Nội người ta sẽ gọi là cái quả nhỏ gọi là chuối ngự, Ừ. là cái quả đấy. Ừ. Còn đây là gọi là chuối tây. Chẳng biết. Ở trong quê mình thì gọi là chuối ngự, nhưng mà ở ngoài Hà Nội thì sẽ gọi là chuối tây. Ừ. Đó. Cái này mình không rõ lắm nhé. Có thể là loại khác nhau, nhưng mà tóm lại nó là chuối. Tiếp theo là Rau gì? rau diếp. Rau này là rau diếp. Rau diếp. Rau này có thể dùng để ăn sống này, Luộc. làm salad ấy, hoặc là luộc, Xào. nhúng lẩu, xào cũng rất là ngon, ăn giòn đấy, giòn. Wow. Cái gì trước? Cái nào trước? Thôi rau đi. Rau đi. Em thấy có một túi rau nữa. Ôi rồi, thêm một túi nữa, giống lúc nãy. Nhưng mà cái này bên này thì là có nhiều rau mồng tơi hơn. Bên này nhiều rau mồng tơi hơn, có lẫn cả cái rau này. Rồi bên này chắc là bà hái xót vườn hay sao ấy, bà hái thêm hay sao ấy. Mồng tơi. Tiếp theo Ơ, chu bi. cà chua. Mùa này là mùa cà chua. Cà chua bi. Một Cà chùm. chua bi. Xinh thế. Cái này chắc là tối nay mình sẽ làm một đĩa salad. Salad cà chua. Hai loại các bạn ạ. Ôi dồi ôi. Một loại nhỏ, còn bên này cũng là cà chua. Bị đấy. Ôi, bị chảy nước rồi. Cái rổ. Cái rổ. Chắc là bà gửi nhiều quá là bị trận lên, nó hơi bị bẹp ấy, bị bẹp và bị chảy nước không? Cái này chắc là phải ăn luôn này. Nó bị trận lên rồi. Cà chua này thì là loại to. Nhưng ở Việt Nam ấy thì cũng có nhiều loại, nhưng cái loại này ấy có loại dùng để ăn salad, loại kia kìa, loại tròn nhỏ này này thì sẽ dùng để ăn salad, còn có cái loại này loại này thì thường sẽ sử dụng để nấu ấy, bởi vì nó sẽ có vị hơi chua một chút, nấu canh chua hợp. Xoài có món tráng miệng luôn nha. Tiếp theo là cái gì đây? Ôi rồi, đồ ăn vặt. Đồ ăn vặt. Ngô cay 3 gói liền. 3 gói. Vừa xem phim vừa ăn. Cái này chắc là bà tự làm. Cái gì đây? Túi gì Ớt đây? à? Nhìn giống ớt ấy. Ớt ngâm à? Ớt ngâm. Ớt nhà mình. Này, ớt nhà mình. Ớt xanh ngâm mắm. Bánh kẹo. Rồi. Bánh kẹo cho các cháu. Bánh kẹo cho các cháu nữa. Bánh kẹo này, sữa này. Nữa là rau à? Rau tiếp. Hoa quả tiếp các bạn ạ. Có có cái gì đây? Cam này, Táo này. cam và táo. Wow, này không mua. Bia. Kiểu này là làm luôn một bữa liên hoan to à? Làm luôn một bữa liên hoan to. Còn 3 cái chai này. Cái này là mật mía à? Mật mía các bạn ạ. 3 chai. Cuối cùng là 3 quả bưởi. Ok. Đây, xem Chiến lợi phẩm bà gửi. Bia này, ớt chưng này, ớt xanh chưng này, cà chua, ngô cay, đồ ăn vặt, bưởi, mật mía. Bên này là khu vực protein, đạm, cá, tôm,
thịt bò. Bên này cũng là cà chua, hoa quả, chuối, xoài, cam, táo, rau, bánh gai và bánh kẹo nữa. Cảm ơn các bạn đã cùng mình mở quà que của mẹ mình ngày hôm nay. Hy vọng sau video này các bạn đã học thêm một số từ vựng tiếng Việt. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hẹn gặp lại.